Sáng nay, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng long trọng tổ chức lễ khánh thành dự án công trình vườn tượng APEC mở rộng. Đến dự có Ủy viên Ban chấp hành Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội đơn vị thành phố Nguyễn Văn Quảng, Ủy viên dự khuyết Ban chấp hành Trung ương Đảng, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố Lương Nguyễn Minh Triết và Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Lê Trung Chinh. Công trình vườn tượng APEC mở rộng có tổng mức đầu tư gần 760 tỷ đồng do Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng hạ tầng và phát triển đô thị thành phố Đà Nẵng làm chủ đầu tư. Công trình được xây dựng trên khuôn viên khu đất có diện tích 8.668 m2 tại phường Bình Hiên, quận Hải Châu. Công trình gồm một tầng hầm, hai tầng nổi, có hệ mái vòm là điểm nhấn kiến trúc chính với hệ kết cấu mái vòm rộng, không gian phía dưới sử dụng cho hoạt động sinh hoạt cộng đồng. Phát biểu tại lễ khánh thành, Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Lê Trung Chinh đánh giá cao nỗ lực của các đơn vị, tuy gặp nhiều khó khăn do dịch COVID-19 nhưng vẫn đảm bảo hoàn thành đúng tiến độ dự án, đồng thời khẳng định đây sẽ là điểm nhấn xanh của đô thị và là điểm du lịch hấp dẫn cho du khách. Vì vậy, quận Hải Châu và các đơn vị liên quan cần có phương án quản lý, khai thác hiệu quả công trình. Công trình vườn tượng APEC mở rộng là một trong những công trình được nhân dân thành phố hết sức quan tâm. Ngay từ những ngày đầu, ý tưởng đầu tư xây dựng được đưa ra mở rộng và đến lễ khánh thành hôm nay. Công trình không chỉ thể hiện tinh thần hội nhập quốc tế, khát vọng vươn lên của người dân thành phố, mà còn là một mong ước về một thành phố xanh, thân thiện, hài hòa với thiên nhiên, một thành phố an bình. Cùng với công trình vườn tượng APEC mở rộng, thời gian đến thành phố Đà Nẵng sẽ tiếp tục triển khai các dự án chiếu sáng nghệ thuật hai bên bờ sông Hàn để tiếp tục tạo nên những điểm nhấn kiến trúc và sản phẩm văn hóa du lịch đặc sắc cho người dân cũng như du khách trong và ngoài nước.